bãi biển Balmoral cách trung tâm thành phố Sydney khoảng 8 km. Nếu tự lái xe đi khoảng 15 phút hoặc đi bằng xe buýt công cộng khoảng gần 30 phút. Biển dành cho tất cả mọi người đến tắm và thư giãn, có nhà tắm, phòng thay đồ và nước uống miễn phí. Hầu hết ở những nơi tham quan, vui chơi giải trí công cộng tại Sydney và những vùng lân cận Sydney đều có những trụ nước uống miễn phí cho mọi người. Tất cả mọi người đều có ý thức giữ vệ sinh chung. Đây là bãi biển công cộng, không phải của resort hay cá nhân nào.